Mật quá đẹp luôn. Phóng vào vô cô chú anh chị. Cái mật đúng điện cô chú anh chị. Mật quá đẹp luôn. Rồi, đây là cũng mật quá đẹp luôn. Mật quá đã cô chú anh chị. Kìa, đứng trong kia đứng dòm đã tôi không thấy. Phất cái lá đào rồi. Mật đúng đẹp luôn cô chú anh chị ạ. Mật nọng mật luôn. Phấn có một lớp mỏng. Mấy cái tổ kia mật đẹp mà. Theo cô chú anh chị thấy không? Giữ. Để muốn xem nó có mật không? À có. Nãy giờ bắt có mật không mà. Chú anh chị thấy không? Nó tổ này nó nằm nắng ở giữa. Bác thường để ý mấy cái tổ nằm nắng á, nó giữ của chú anh chị à. Nó vậy nó chích con nhất lắm. Trời ơi này. Nó đang du lại của chú anh chị à. À, mật nó đang du. Mật nó đang du. Kỹ đó. À, đang du mật. Mật thì cũng không có nọng lắm, không có bự ổ lắm. Rồi, quất